hướng dẫn hát karaoke trên TikTok như ca sĩ. Mở điện thoại, mở TikTok lên, ở trên trang chủ ở góc bên phải bấm vào nút kính lúp, rồi bấm vào ô tìm kiếm gõ chữ karaoke, rồi tách ra và hãy viết tên bài hát muốn gõ vào là xong. Ví dụ karaoke Ai Chung Tình Được Mãi. Tiếp theo bấm nút chia sẻ ở góc bên dưới này, rồi bấm vào đây chọn duet, rồi ok bấm vào nút mũi tên nhỏ nhỏ này, chọn bố cục, thay đổi các bố cục khác cho nó đẹp hơn, ví dụ như là phông xanh, react hay là trên dưới. À, màn hình bên trên là karaoke, bên dưới là mình, có thể bấm nút chuyển đổi nha. Rồi kéo xuống bấm vào cái nút mic để chúng ta mở mic và có thể hát được rồi. Nhấn tiếp theo làm đẹp, bạn có thể làm đẹp, chỉnh mặt, chỉnh mịn, rồi là miệng mắt mũi to ra như túi gì để mặc định như thế này thôi. Bấm vào hẹn giờ, bấm vào 3 giây đếm ngược, rồi sau đó bắt đầu đếm ngược là có thể hát được rồi. Bình minh ơi dậy chưa, cà phê sáng với tôi được không? Chơi vơi qua ngày đông, sao thấy cô đơn và lạc lòng. Ok, bấm vào nút tiếp theo rồi có tiêu đề như bình thường, sau đó bấm vào nút đăng, thế là xong. Với hướng dẫn ở trên đây, chúc các bạn có những buổi tối vui vẻ với việc tính năng hát karaoke này.